Quý vị đang đến với chương trình Điểm tin quốc tế phát sóng ngày 25 tháng 10. Thưa quý vị, cách đây nửa thế kỷ, Đài Loan rời Liên Hợp Quốc khi Trung Quốc tham gia tổ chức này. Cũng từ đó, hòn đảo bị loại khỏi tất cả các tổ chức khác của Liên Hợp Quốc. Cuộc chiến của Đài Bắc để được tham gia cơ quan quốc tế hiện giờ ra sao? Washington có động thái gì để trợ giúp hay không? Xin mời quý vị theo dõi nội dung chi tiết trong phần điểm nóng của FBNC ngay sau đây. Chủ tịch Tập Cận Bình hôm 25 tháng 10 thề rằng Trung Quốc sẽ luôn là người kiến tạo hòa bình thế giới và bảo vệ trật tự quốc tế, trong bối cảnh Hoa Kỳ và các nước khác bày tỏ lo ngại về sự quyết đoán ngày càng tăng của Bắc Kinh trên toàn cầu. Lời phát biểu của ông Tập được đưa ra tại hội nghị trực tuyến ngày 25 tháng 10 diễn ra tại Bắc Kinh nhân kỷ niệm 50 năm nước này gia nhập Liên Hợp Quốc theo Tân Hoa Xã. Ngoài ra, ông Tập cũng khẳng định ghế tại Liên Hợp Quốc thuộc về Chính phủ Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa ở thủ đô Bắc Kinh là tất yếu của lịch sử, là điều hoàn toàn hợp lý. Ông nhắc lại, chỉ có một nhà nước đại diện cho toàn bộ dân tộc Trung Hoa trên thế giới. Trước năm 1971, ghế này thuộc về Trung Hoa Dân Quốc, tức Đài Loan ngày nay. Một lần nữa ông Tập kêu gọi các quốc gia bảo vệ nguyên trạng trật tự quốc tế được Liên Hợp Quốc hậu thuẫn, đồng thời chỉ trích nỗ lực hỗ trợ Đài Loan tham gia tổ chức này của Mỹ. Ông tuyên bố mọi quốc gia trên thế giới nên duy trì hệ thống quốc tế với cốt lõi là Liên Hợp Quốc, đảm bảo trật tự dựa trên luật pháp quốc tế. Trước đó vào ngày 23 tháng 10, Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết các quan chức Mỹ và Đài Loan đã có cuộc họp trực tuyến để thảo luận cách giúp hòn đảo tham gia Liên Hợp Quốc một cách có ý nghĩa. Theo tuyên bố của Bộ Ngoại giao, các đại biểu nhắc lại cam kết để Đài Loan tham gia Tổ chức Y tế Thế giới, cũng như thảo luận về cách để làm nổi bật khả năng đóng góp của Đài Loan trong nhiều vấn đề. Thậm chí, Tổng thống Joe Biden mới đây còn tái khẳng định Mỹ sẽ hỗ trợ Đài Loan nếu hòn đảo bị tấn công. Đáp lại, lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn hôm nay bày tỏ sự biết ơn đối với nỗ lực dìu dắt của Mỹ nhằm tăng cường vai trò của hòn đảo trên trường quốc tế. Phản ứng với quan hệ khăng khít trên, tờ Thời báo Hoàn Cầu của Trung Quốc buộc tội Mỹ đang cố gắng kiềm chế Trung Quốc, cảnh báo động thái của Washington có thể tạo ra sự chia rẽ trong Liên Hợp Quốc. Quay ngược dòng lịch sử, vào ngày 25 tháng 10 năm 1971, tại phiên họp thứ 26, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã thông qua nghị quyết 2758, công nhận tính hợp pháp của nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Điều này có nghĩa là ghế của chính quyền Đài Loan hay Trung Hoa Dân Quốc bị bãi bỏ. Kể từ đó đến nay, Trung Quốc luôn phản đối việc đưa Đài Loan trở lại Liên Hợp Quốc, nhấn mạnh nguyên tắc chỉ có một Trung Quốc trên thế giới và Đài Loan là một phần lãnh thổ của nước này. Báo South China Morning Post bình luận bài phát biểu ngày 25 tháng 10 của ông Tập ám chỉ nhiều đến Mỹ. Trong khi đó, quan hệ giữa hai nước tại Liên Hợp Quốc cũng đang căng thẳng vì các động thái cạnh tranh ảnh hưởng, theo tờ Nhật báo Hồng Kông cho hay. Cảm ơn quý vị đã giữ kênh. Còn diễn biến chính trường và thương trường thế giới trong vòng 24 giờ qua có gì thay đổi? Xin mời quý vị theo dõi nội dung chi tiết trong phần điểm tin nhanh. Thưa quý vị, quân đội Trung Quốc vừa thực hiện cuộc thử nghiệm tấn công các cầu cảng của đối phương bằng thuốc nổ từ dưới nước lần đầu tiên. Cuộc thử nghiệm đã mang lại nhiều dữ liệu để sử dụng cho tình huống tấn công cảng, cắt đứt tuyến tiếp tế của đối phương. Giữa lúc đó, đài CCTV đưa tin Trung Quốc mới đây biên chế tàu tuần tra dân sự lớn nhất mang tên Hải tuần 9. Theo chuyên gia Colin Core, tàu mới sẽ giúp Bắc Kinh kiểm soát hiệu quả hơn các khu vực họ đang nắm giữ, bao gồm cả việc thực thi các quy tắc hàng hải với tàu nước ngoài. Theo Hoàn Cầu Thời báo, Trung Quốc thông qua luật mới nhằm tăng cường an ninh biên giới. Theo đó, nước này có thể đóng cửa biên giới nếu xảy ra một cuộc chiến tranh hoặc xung đột vũ trang gần đó đe dọa an ninh. Bất kỳ máy bay không người lái, khinh khí cầu và máy bay siêu nhỏ nào đều bị cấm hoạt động dọc theo biên giới. Trung Quốc đang vận động các nước láng giềng ở Đông Nam Á phản đối Hiệp ước An ninh ba bên gồm Mỹ, Úc, Anh, còn gọi là AUKUS. Tuy nhiên, giới quan sát cho rằng Bắc Kinh sẽ khó đạt được mong muốn này vì đến thời điểm hiện tại, quan điểm của các nước trong khu vực vẫn vô cùng trái chiều, thậm chí là chưa rõ ràng. Cũng tại đất nước tỷ dân, chính quyền đang dỡ bỏ các mái vòm và tháp nhỏ khỏi hàng nghìn nhà thờ Hồi giáo, xây dựng lại để chúng trông giống với văn hóa Trung Quốc hơn. Theo chuyên gia, việc phá bỏ kiến trúc Hồi giáo một cách công khai nhằm vô hiệu hóa các nhóm dân tộc Hồi giáo và biến họ trở thành người Trung Quốc truyền thống. Thưa quý vị, chính quyền quân sự Myanmar vừa tuyên bố báo cáo mới nhất của Liên Hợp Quốc về nước họ là kích động bạo lực và cáo buộc cơ quan này can thiệp vào công việc nội bộ. Trước đó, tổ chức cho biết họ lo ngại thảm họa nhân quyền ngày càng lan rộng ở Myanmar khi có hàng chục ngàn binh sĩ và vũ khí hạng nặng tập trung ở phía Bắc, nơi có sự hiện diện của lực lượng đối lập. Trong một diễn biến khác, vừa qua, Thứ trưởng Ngoại giao Israel cho biết Hoa Kỳ có kế hoạch tạm hoãn việc mở cửa cơ quan đại diện ngoại giao của nước này ở Jerusalem, nơi Mỹ từng triển khai hoạt động ngoại giao với Palestine sau khi Israel lên tiếng phản đối.
Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken trong tháng này đã nhắc lại kế hoạch của Washington trong việc mở lại cơ quan đại diện ngoại giao tại đây như một phần trong nỗ lực cải thiện mối quan hệ với người Palestine. Vừa qua, Israel đã công bố kế hoạch đấu thầu 1.300 ngôi nhà ở vùng lãnh thổ chiếm đóng của bờ Tây, khiến người Palestine tức giận. Giới chức Israel vào tuần này cũng dự kiến thảo luận thêm về nhiều kế hoạch xây dựng. Đáp lại, cơ quan đối ngoại của Palestine ở bờ Tây đã ra tuyên bố rằng dự án mới sẽ gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến cơ hội đối thoại hòa bình về giải pháp hai nhà nước ở khu vực. Một số tin nóng khác, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov thừa nhận hiện tại Nga không có cách nào ngăn cản Ukraine gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, nhưng sẽ làm mọi cách để giảm thiểu các tác động nhằm vào Nga. Vị phát ngôn viên nhấn mạnh Nga luôn chủ trương phát triển mối quan hệ toàn diện với NATO. Tuy nhiên mới đây, Nga đã tạm đình chỉ sứ mệnh của đoàn phái bộ nước này trong NATO. Cũng liên quan đến Nga, nước này đang dẫn đầu cuộc tập trận dài 6 ngày ở gần biên giới Tajikistan và Afghanistan nhằm chứng minh cam kết Moscow sẽ bảo vệ đồng minh Druzen trong trường hợp vùng lãnh thổ phía nam của họ bị Taliban xâm lược. Cuộc tập trận mới đây có sự tham gia của các thành viên Tổ chức Hiệp ước An ninh Tập thể CSTO, bao gồm Belarus, Armenia, Kazakhstan và Kyrgyzstan, với hơn 4.000 binh sĩ và xe tăng, đạn pháo, máy bay tấn công. Xin được chuyển sang một số thông tin xã hội thời sự nóng nhất. Thưa quý vị, Ấn Độ đang bước vào mùa lễ hội với sự kiện và các cuộc tụ họp đông người diễn ra trên toàn quốc. Theo các chuyên gia dịch tễ học, đại dịch còn lâu mới kết thúc và mùa lễ hội không nên trở thành lý do để các ca bệnh gia tăng hoặc một làn sóng mới bắt đầu. Vừa qua, phát biểu trong một cuộc họp báo tại thủ đô Bắc Kinh, ông Gu Liangyu, quan chức thuộc Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc cho biết, các trường hợp mắc COVID-19 mới ở nước này sẽ gia tăng trong những ngày tới, đồng thời khẳng định sự bùng phát các ca lây nhiễm biến thể Delta hiện nay có nguồn gốc từ nước ngoài. Giữa lúc đó, Trung Quốc cũng tiến hành tiêm vaccine tăng cường cho người đã tiêm liều 2 ít nhất 6 tháng trước đó, với các nhóm ưu tiên, bao gồm người lao động thiết yếu, người lớn tuổi và những người có hệ miễn dịch kém, sau đó sẽ tới các nhóm đối tượng bình thường. Một vụ nổ lớn vừa xảy ra trong phòng thí nghiệm tại Trường Đại học Hàng không Vũ trụ Nam Kinh của Trung Quốc, khiến 2 người chết và 9 người bị thương. Theo truyền thông, vụ nổ xảy ra ngay trước 16 giờ ngày 24 tháng 10. Nguyên nhân đang được điều tra và công tác cứu hộ đã kết thúc. Một số tin nóng khác, một chuyên gia y tế về cấp cứu của nước Anh cho biết các bệnh viện của nước này đang phải vật lộn với một lượng lớn bệnh nhân COVID-19 trong đợt bùng phát dịch vào mùa đông. Số liệu của chính phủ Anh công bố vào ngày 23 tháng 10 cho thấy, trong tuần qua, quốc gia này đã ghi nhận số ca nhiễm COVID-19 mới cao nhất kể từ tháng 7, một ngày sau khi Thủ tướng Boris Johnson khẳng định không tái phong tỏa. Hôm 24 tháng 10, Nga ghi nhận 1.072 ca tử vong do COVID-19, vài ngày trước khi chính quyền chuẩn bị đóng cửa các cơ sở làm việc trên toàn quốc và phong tỏa thủ đô Moscow. Cùng ngày, nước này phát hiện 35.660 trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 mới, trong đó có 5.279 ca ghi nhận ở thủ đô. Theo Reuters, tính đến ngày 24 tháng 10 vừa qua, số ca nhiễm COVID-19 tại Đông Âu đã vượt 20 triệu ca. Đây cũng là khu vực đang phải đối diện với đợt lây lan dịch bệnh tồi tệ nhất kể từ khi dịch bùng phát. Xin được chuyển sang một số thông tin kinh tế. Thưa quý vị, bộ phim chiến tranh được đầu tư mạnh mẽ mang tên The Battle at Lake Changjin tiếp tục dẫn đầu nhiều phòng vé tại Trung Quốc vào cuối tuần qua. Được biết, bộ phim The Battle at Lake Changjin dù thắng lợi tại thị trường đại lục nhưng không thể vươn ra thế giới, vì theo các chuyên gia, đây là bộ phim nói về chiến tranh Triều Tiên sai sự thật. Báo cáo viên đặc biệt của Liên Hợp Quốc về nhân quyền ở Triều Tiên mới đây cho biết, nước này đang đối mặt với sự thiếu hụt hàng hóa nghiêm trọng do khó khăn kinh tế và các biện pháp đóng cửa biên giới nghiêm ngặt để đối phó COVID-19. Triều Tiên đóng cửa biên giới từ tháng 1 năm 2020. Trong khi đó, nước này đẩy mạnh phát triển tên lửa và liên tục bắn thử hỏa tiễn mới trong những tháng gần đây. Theo đánh giá hàng năm về 100 tập đoàn toàn cầu của Interbrand mới đây, giá trị thương hiệu của Samsung ước tính đạt 74,6 tỷ đô la, tăng 20% so với năm ngoái, xếp vị trí thứ 5. Apple tiếp tục đứng đầu danh sách, tiếp theo là Amazon, Microsoft và Google. Vào cuối tuần qua, Thủ tướng Hàn Quốc Kim Buk-yeom đã đón tiếp Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu tại thủ đô Seoul. Hai bên mong muốn hợp tác tăng cường hơn nữa giữa hai nước, đặc biệt là khôi phục kinh tế sau đại dịch, cũng như hợp tác văn hóa và giao lưu nhân dân.
Vừa rồi là những thông tin mới nhất về tình hình thế giới. Thưa quý vị, còn từ khóa đáng chú ý trong ngày với hơn 200.000 lượt tìm kiếm là bom cyclone, bom thời tiết. USA Today hôm nay ngày 25 tháng 10 đăng trang nhất bài viết quá nhanh, quá nguy hiểm, bom thời tiết và dòng sông khí quyển nổ tung ở bờ Tây, hàng trăm ngàn người mất điện. Một cơn bão mạnh được gọi là bom thời tiết từ Thái Bình Dương đã đổ bộ rất nhanh vào hôm Chủ nhật ở bờ biển miền Bắc bang California, nơi vốn hứng chịu đợt khô hạn tồi tệ bậc nhất thế kỷ. Cơn bão khiến một vùng rộng lớn ở bờ Tây chìm trong mưa lớn, cộng thêm gió lốc có sức tàn phá lớn, lũ lụt và sạt lở. Hơn 160.000 nhà dân và hộ kinh doanh ở California chìm trong bóng tối vì mất điện vào tối Chủ nhật ngày 24 tháng 10. Con số này ở Washington là 170.000, ở Oregon là hơn 28.000. Lũ lụt cũng tràn lan khắp vùng vịnh San Francisco, khiến nhiều tuyến đường xung quanh bị phong tỏa. Một số con đường ở San Rafael ngập hơn 60 cm. Dịch vụ thời tiết quốc gia ở thành phố Sacramento cảnh báo trận mưa có thể là lớn nhất lịch sử sắp nhấn chìm trung tâm thành phố. Cơn bão dự kiến sẽ tiếp tục nhấn chìm nhiều nơi ở California trong tình trạng ngập úng nghiêm trọng và vùng núi có thể đón tuyết rơi dày hơn 2,4 mét. Bom thời tiết hình thành khi áp suất không khí giảm nhanh do bão mạnh lên đột ngột. Hiện tượng này hút hơi ẩm lớn từ Thái Bình Dương và tạo thành một dòng sông khí quyển. Nó giống như một vòi rồng trên bầu trời, có khả năng trút xuống lượng mưa cực lớn và đổ tuyết dày trên núi, theo nhà khí tượng John Porter từ AccuWeather cho biết. Quý vị đang theo dõi điểm tin quốc tế. Trước khi kết thúc bản tin hôm nay, xin mời quý vị cùng FBNC tìm hiểu một phát minh rất hữu ích và thân thiện với môi trường. Rượu và ô tô. Tưởng như không nên kết hợp, thế mà các nhà khoa học tại Scotland đã nảy ra ý tưởng độc đáo để biến bã rượu whisky thành xăng sinh học để chạy xe. Ý tưởng này đang được một công ty công nghệ sinh học triển khai ở Scotland, nơi sẽ diễn ra hội nghị lần thứ 26 các bên tham gia Công ước Khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP26. Theo Reuters, loại nhiên liệu mới này có tên là butanol sinh học, được sản xuất dựa trên phương pháp sử dụng những chất phế thải trong quá trình sản xuất rượu whisky. Butanol sinh học có khả năng tạo ra điện nhiều hơn 30% so với nhiên liệu ethanol truyền thống. Ưu điểm nữa là nó có thể được sử dụng để chạy ô tô thông thường mà không cần phải thay đổi động cơ cho phù hợp. Nhiên liệu này có thể được sử dụng riêng rẽ hoặc hòa với tỷ lệ 5% đến 10% vào xăng dầu truyền thống. Câu chuyện thú vị vừa rồi cũng đã khép lại chương trình điểm tin quốc tế. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ở những bản tin tiếp theo trên các nền tảng của FBNC.